chúng
Chúa cùng anh chị em. Thiên Chúa là cha toàn năng, ta tái sinh anh chị em với nước và tâm thần, cho anh chị em trở nên nghề từ. Xin Chúa ban phúc lành và nhiệm dư anh chị em luôn sống xứng đáng với tình thương của người. Đức Giêsu Kitô con một Thiên Chúa đã từ thánh thần chân lý đến ở cùng ngôi thánh. Xin người chúc lành và ban sức mạnh thần linh, chúc anh chị em kiên vững tuyên sinh đức tin. Chúa thánh thần đã thông linh mọi người yêu mến đây trong hồn các môn đệ. Xin người chúc lành bản ơn nghiệp nhân và nhân tư anh chị em vượt qua mọi trường ngày nên hưởng niềm vui trong thương Thiên Chúa. Và xin phúc lành của Thiên Chúa toàn năng là Cha và Con và Thánh Thần chung trên anh chị em và ở lại cùng anh chị em lúc mai. Lễ xong chúc anh chị